Khi nhiệt độ mặt cát ở sa mạc lên tới 70 độ C, thằn lằn điềm tĩnh phải luân phiên nhấc từng chân để tránh bị bỏng. Việc rời khỏi lớp cát nóng giúp cơ thể nhanh chóng hạ nhiệt. Lúc này, việc có nhiều chân trở nên đặc biệt quan trọng. Nhưng những sinh vật thông minh này luôn có cách để giảm bớt khó chịu. Ngay cả trong sa mạc khô cằn vẫn tồn tại nguồn nước. Mỗi khi bình minh đến, những con bọ ở sa mạc Namib của châu Phi đồng loạt leo lên cao. Hơi nước trên Đại Tây Dương gặp dòng hải lưu Benguela tạo thành một lớp sương dày, rồi theo gió biển bay vào vùng sa mạc khô hạn. Chúng dựng thân lên, nghiêng khoảng 45 độ. Sương mù từ từ ngưng tụ trên lớp vỏ nhẵn bóng. Những giọt nước li ti hợp lại, chảy dọc theo rãnh đến miệng nó. Bằng cách thu nước kỳ diệu này, chúng có thể uống một lượng nước bằng một nửa trọng lượng cơ thể chỉ trong một lần. Các loài sinh vật ở đây đều có cách lấy nước của riêng mình. Tắc kè Nam Aqua dùng toàn thân hứng lấy màn xương suốt thời gian dài. Vảy trên cơ thể chúng có thể giữ nước một cách hoàn hảo, giúp chúng vừa liếm vừa uống được những giọt sương ngọt lành buổi sớm. Nhưng khi uống xong, chúng phải lập tức rời khỏi nơi ẩm ướt kẻo thu hút thêm nhiều kẻ săn mồi nguy hiểm. Rắn ở sa mạc có nọc cực độc. Một khi bị cắn, gần như không thể thoát thân. Những con bọ đã uống no nước cũng trở thành mục tiêu của nhiều kẻ săn mồi. Tắc kè hoa tuy không biết cách hứng xương lấy nước, nhưng nó luôn tìm được những bữa ăn nhỏ có chứa nước, vừa bổ sung protein vừa giải khát cho cơ thể. Ánh nắng gay gắt khiến những loài vật nhỏ bé phải chịu đựng cực khổ. Nhưng có một loài lại mong chờ cái nóng này từ lâu. Kiến bạc sa mạc chui ra khỏi tổ mát mẻ vào lúc nóng nhất trong ngày. Chúng đang tìm những con mồi đã bị cái nóng thiêu chết. Đây là loài kiến nổi tiếng là nhà vô địch chạy nước rút. Những sợi lông như sợi thủy tinh và cơ thể bóng loáng giúp chúng phản xạ tới 90% tia nắng chết người. Dù như vậy, chúng cũng không thể ở ngoài quá 5 phút, nếu không sẽ có nguy cơ bị nướng sống. Những con côn trùng gục xuống vì sốc nhiệt trở thành bữa trưa miễn phí của chúng. Chúng phải nhanh chóng mang thức ăn về tổ, vì nhiệt độ cơ thể đang tăng vọt từng giây. Trong điều kiện khắc nghiệt thế này, chúng không thể khiêng mồi như các loài kiến khác. Thay vào đó, chúng đẩy con mồi lên dốc rồi cho lăn xuống để rút ngắn thời gian vận chuyển. Lúc này cái chết đã ở ngay trước mắt. Nhiệt độ khắc nghiệt khiến một con kiến bạc lịm đi. Nếu không thể di chuyển, nó sẽ chết trong vài giây. May mắn là đồng đội nó đã kịp phát hiện, giúp ngăn bi kịch xảy ra. Những con kiến bạc đang khiêng mồi đã kiệt sức. Trong tình trạng này, chỉ cần chậm thêm 1 giây là có thể bị thiêu chết. Ngay khi chui được vào hang, luồng không khí mát lập tức khiến chúng hạ nhiệt cơ thể. Khi con kiến cuối cùng trở về tổ, cuộc săn mồi trong ngày cũng chính thức khép lại. Thế nhưng loài ong bắp cày đen bóng này lại có khả năng chịu nhiệt cực tốt. Những sợi lông dài ở chân giúp giảm diện tích tiếp xúc với cát nóng. Đôi râu dài cho phép nó cảm nhận con mồi ẩn sâu dưới lớp cát. Dù cơ thể chỉ nhỏ bằng một đồng xu, nhưng nó có thể đào tới 40 kg cát trong thời gian ngắn để săn mồi. Nhện bánh xe vàng thường phục kích dưới lòng đất. Nọc độc của ong bắp cày đen có thể làm tê liệt đối thủ, nhưng nanh độc của nhện cũng có thể giết chết nó. Cuộc chiến sinh tử sắp sửa nổ ra. Tuy nhiên với bản lĩnh của mình, nhện bánh xe vàng hiếm khi giành được chiến thắng. Cơ thể béo múp mọng nước của nhện chính là nguồn bổ sung nước tuyệt vời cho loài ong đen này. Nhưng bất kỳ chiến binh nào có thể sống sót ở sa mạc đều phải sở hữu tuyệt kỹ sinh tồn riêng. Biết mình không thể đánh bại đối thủ, nhện bánh xe vàng liền kích hoạt chiến thuật bỏ chạy đặc biệt. Nó cuộn tròn thân và 4 chân lại, lăn như một con vụ sống. Nhờ đó tốc độ thoát thân tăng lên đáng kể. Chỉ cần thoát ra khỏi tầm mắt đối thủ, ong đen sẽ lập tức từ bỏ việc truy đuổi. Nhờ kỹ năng trốn thoát siêu hạng, nhện bánh xe vàng gần như lần nào cũng thoát nạn. Lúc hoàng hôn buông xuống, những đợt sóng nhiệt dần tan biến. Một bầy khỉ đầu chó Ả Rập kéo nhau đến rìa sa mạc nô đùa. Những loài vật sinh sống nơi đây đều có kỹ năng sinh tồn riêng. Thận của khỉ đầu chó có thể cô đặc nước tiểu ở mức cao. Dù lâu không uống nước, chúng vẫn giữ được lượng nước cần thiết nhờ cơ chế tuần hoàn. Những con khỉ này bắt đầu tò mò với mọi thứ xung quanh. Ếch mưa sa mạc là loài hoạt động về đêm. Nếu bị đánh thức, hậu quả sẽ rất nghiêm trọng. Những sinh vật nhỏ tròn vo này cực kỳ nóng tính. Ngay cả bầy khỉ cũng không biết phải làm sao. Vừa làm việc cả đêm lại bị khỉ quấy rầy, ai ở trong tình cảnh đó cũng sẽ bực bội thôi. Bầy khỉ không chịu nổi cơn giận dữ ấy nên vội vã bỏ chạy. Khi mặt trời lặn, nhiệt độ nhanh chóng giảm xuống. Sa mạc tĩnh lặng dần trở nên nhộn nhịp.
Rắn sừng sa mạc vặn mình rồi vùi cơ thể xuống lớp cát, chuẩn bị cho cuộc phục kích trong đêm. Tiếng kêu của ếch mưa như hồi kèn báo thức. Các loài động vật về đêm lần lượt thức dậy, không còn ánh mặt trời chiếu rọi, tắc kè hoa rơi vào trạng thái ngủ đông nhiệt độ thấp. Những kẻ săn mồi ranh mãnh thì ẩn mình dưới cát chờ kiếm ăn. Để tránh kẻ thù từ trên không, chúng có thể bơi trong cát như những con cá. Chuột vàng chủ yếu là ăn mối. Cơ thể nó tròn mập, to cỡ một quả trứng. Do thường xuyên di chuyển trong cát, thị lực của nó đã thoái hóa nghiêm trọng. Chuột vàng có khứu giác cực kỳ nhạy bén, cơ thể gần như một bộ cảm biến sống, phát hiện cả những chuyển động nhỏ nhất trên mặt đất. Những con mối béo ngậy giúp chuột vàng giải quyết cả vấn đề thức ăn lẫn nước uống. Tuy nhiên, một khi mối cùng nhau phản công, chúng sẽ khiến chuột vàng gặp không ít rắc rối. Thân hình mập mạp cộng với cái đầu to khiến nó khó lòng hất mối ra khỏi người. Bất kỳ tiếng động nhỏ nào cũng không qua nổi đôi mắt tinh tường của chim ưng. Nhưng khả năng đào bới cực nhanh của chuột vàng giúp nó kịp thời chui xuống cát, khiến chim ưng không thể tấn công. Khi thức ăn dồi dào, những con nhện bánh xe vàng ẩn dưới đất cũng tranh thủ xuất hiện để săn mồi. Việc ếch mưa có thể sống trong sa mạc dường như trái với logic sinh tồn, nhưng điều đó đều nhờ vào cơ chế giữ nước đặc biệt trên da. Trong mùa khô hạn, ếch mưa sẽ ẩn mình dưới lòng đất. Da chúng tiết ra lớp nhầy đặc biệt bao bọc toàn thân, vừa giảm bốc hơi nước vừa cách ly khỏi môi trường khô hạn. Rắn sừng sa mạc có tầm tấn công hiệu quả lên đến 70 cm. May mắn như vậy ở sa mạc là điều hiếm gặp. Tất cả điều này đều nằm trong tầm quan sát của bọ cạp vàng ẩn mình trong bóng tối. Cơ thể mập mạp của ếch mưa khiến nó không thể nhảy xa. Đây là cơ hội tuyệt vời cho bọ cạp ra tay. Chỉ trong chớp mắt, cả hai đã giáp mặt. Bọ cạp dương cảng, chuẩn bị tấn công, nhưng ếch mưa cũng không phải kẻ dễ bị bắt nạt. Nọc độc của bọ cạp có thể hạ gục ếch mưa, nhưng chiếc miệng to của ếch cũng đủ để nuốt chửng bọ cạp. Hai bên giằng co rất lâu, cuối cùng bọ cạp chọn cách rút lui để tránh nguy hiểm. Ban đêm, đàn mối đồng loạt chui ra khỏi tổ tìm thức ăn. Ếch mưa ăn mối để bổ sung dinh dưỡng cho cơ thể, đồng thời cũng là cách tuyệt vời để bổ sung nước. Đến nửa đêm, lớp sương dày lại tràn về, những giọt sương tụ trên lá nhỏ xuống, làm ướt cả lớp cát xung quanh. Ếch mưa cảm nhận được có nguồn nước gần đó, nhưng nó không thể uống trực tiếp. Da ếch mưa có lớp sừng siêu mỏng với vô số lỗ li ti như ống dẫn, cho phép nước thấm trực tiếp vào cơ thể. Khi mùa khô đến, ếch mưa phân giải mỡ để chuyển hóa thành nước, giúp chúng vượt qua giai đoạn hạn hán khắc nghiệt. Sau khi ăn no, tắc kè hoa tìm đến bóng râm để nghỉ ngơi. Nào ngờ nó gặp một con đực khác, vừa thấy bạn tình liền đổi màu da và nhảy múa kỳ lạ để thu hút. Thế nhưng con cái vẫn thờ ơ, chẳng mảy may để ý. Nhưng trong sa mạc, bạn tình không phải lúc nào cũng có sẵn. Vì tương lai nòi giống, nó đành chấp nhận. Sau khi giao phối, tắc kè cái lập tức rời đi, tìm nơi thích hợp để đẻ trứng. Còn đực thì kiệt sức nằm bẹp dưới đất, không nhúc nhích. Rõ ràng nó cảm thấy vô cùng mãn nguyện. Nếu thấy video hay và hữu ích, hãy cho mình xin một like và nhấn đăng ký kênh để không bỏ lỡ những khám phá tiếp theo nhé.